Hello mọi người. Subscribe now. Hôm nay là ngày 16 tháng 1. Thì hôm nay chúng ta có cái update mới từ Wild Wild Meat. Đó là chúng ta đã có cái Mistville Prison. Để mở khóa cái nhiệm vụ này thì các bạn phải hoàn thành xong cái hang này phần 1. Các bạn phải hoàn thành xong cái dungeon này phần 1. Phần 2 các bạn sẽ nhận được một cái nhiệm vụ ở trên bản đồ. Sau đó các bạn đi lại đây, vào hầm ngục này trở lại. Thì các bạn sẽ gặp một cái NPC nó đang ngồi ở chỗ kia kìa. Đó. Thì các bạn lại nói chuyện với nó và để bắt đầu cái phần 2 của cái bộ phim kinh dị này. Ok, đây là cái nơi mà chúng ta sẽ được đưa vào. Đầu tiên thì cái nơi mà các bạn đang xuất hiện chúng ta tạm gọi là tầng 1 nha. Thì ở tầng này á cũng sẽ là cái nơi mà các bạn quay trở về cuối cùng sau khi mà các bạn đã lụm xong 18 cái rương còn lại. Ở bên phải của cái chỗ mà các bạn tỉnh dậy á thì các bạn sẽ thấy đó là cái nơi cuối cùng mà các bạn cần đặt chân đến. Ở đây thì các bạn chú ý cái nốt này, chú ý cái nội dung của cái tờ nốt này. Tại vì một hồi các bạn sẽ gặp lại một cái khung cảnh y chang như vậy nhưng mà cái tờ nốt đó nó ghi cái khác. Cho nên là các bạn để ý cái nội dung của cái tờ nốt để các bạn nhận biết là mình đang ở cái tầng nào nha. Rồi, thì sau khi mà đọc xong cái tờ nốt đó thì các bạn quẹo bên trái. Ở cuối cái đường hầm á, các bạn sẽ thấy một cái thang máy. Và bây giờ chúng ta bước vào cái thang máy này. Rồi ok, bây giờ để cho chúng ta dễ dàng di chuyển ở trong cái hầm ngục này á, Leo sẽ gọi tên những cái khu vực để mà chúng ta dễ nhớ để chúng ta biết là chúng ta đang đứng ở đâu nha. Ngay tại cái vị trí mà các bạn đang đứng, chúng ta tạm gọi đây là cái khu vực phán quan, tại vì có cái ông phán quan đứng ngay đây. Rồi, ở đối diện các bạn á, là cái khu vực của cái hòm. Cái khu vực hòm này nó quan trọng nha, các bạn để ý nha. Rồi, bây giờ ở tầng 1, các bạn leo vào hầm chui. Thì ở trong cái hầm chui các bạn sẽ có một cái rương. Đây là cái rương đầu tiên. Ở bên trái chúng ta lại có một cái cầu thang nữa và cái cầu thang này cũng là cái đường đi xuống bên tầng dưới luôn. Ở tầng 1 khi mà các bạn vào khu vực thang xuống bên dưới thì các bạn sẽ có một cái rương nữa. Đây là cái rương số 2. Khi mà các bạn ở khu vực thang xuống bên dưới này, đường của các bạn sẽ được chia làm hai, bên trái và bên phải. Cái phần bên trái là để các bạn leo lại bên trên, còn cái phần bên phải là nó sẽ cho các bạn đi vào sâu hơn. Ở cái phần mà đi vào sâu hơn của tầng 1 thì chúng ta chẳng có gì cả, các bạn cũng không cần phải vào. Rồi bây giờ chúng ta quay trở lại và chúng ta sẽ chuyển qua đường bên trái để chúng ta leo ngược trở lên. Từ nãy đến giờ chúng ta vẫn đang ở tầng 1 nha các bạn. Ở tầng 1 thì ở giữa khu vực sân chúng ta có một cái rương. Nó nằm ở trên một cái nóc lồng và các bạn cần phải chơi trò leo trèo một chút để chúng ta lấy được cái rương đó. Các bạn đứng lên đây nè. Đó, các bạn nhảy làm sao để leo lên cái bờ tường này. Rồi các bạn nhảy lên cái thanh xà gỗ đó, đi qua rồi các bạn rớt xuống cái lồng để các bạn lấy cái rương. Rồi, vậy bây giờ chúng ta đi sâu vào khu vực leo thang lên tầng trên. Tại khu vực leo thang này các bạn vừa leo lên thang các bạn sẽ thấy một cái rương. Nhớ cẩn thận có mũi tên. Các bạn quẹo bên phải thì ở bên phải của các bạn sẽ gặp một cái bẫy sập. Nhớ cẩn thận, chỗ này các bạn dùng cái kỹ năng Still Water của cung để các bạn làm chậm thời gian chứ nếu không các bạn sẽ... Rồi, làm lại ha. Đó, bây giờ các bạn chuyển qua cung và ở trên PC thì các bạn bấm số 1 để kích hoạt cái skill Still Water của cung để mà các bạn làm chậm thời gian để mà chúng ta chạy vào lấy cái rương ở trong kia. Rồi, sau đó các bạn quẹo bên trái và các bạn đi thẳng luôn. Ở cuối đường này các bạn quẹo bên phải. Các bạn chạy thẳng ra ngoài các bạn sẽ thấy một cái thang máy. Đây là cái thang máy để các bạn đi lên phòng trung chuyển. Leo sẽ gọi đó là cái phòng trung chuyển tại vì đó là cái nơi mà bạn sẽ trung chuyển đi qua các cái tầng khác.
Bây giờ thì chúng ta tạm bỏ qua cái thang máy trung chuyển đó, chúng ta đi thẳng qua bên trong. Ở đây các bạn quẹo bên trái, các bạn sẽ thấy một cái rương. Và các bạn sẽ bị jump scare bởi cái con chuột này. Sau khi lấy cái rương thì các bạn đi thẳng vào lối ở bên phải. Thì các bạn sẽ đến với một cái cần gạt và chúng ta sẽ mở một cái cửa sọc. Cái cửa này nó sẽ dẫn chúng ta quay về điểm xuất phát, tức là quay về cái nơi mà các bạn đọc cái nốt đầu tiên á. Nè, đó, rồi ok ha, đây chính là cái nốt đầu tiên của chúng ta. Và bây giờ chúng ta vừa đi một vòng tròn để chúng ta quay trở lại cái địa điểm đầu tiên. Rồi, chúng ta quay ngược lại cái chỗ hồi nãy các bạn bị con chuột bự thiệt bự jump scare á. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào thang máy để lên phòng trung chuyển. Đây, các bạn đứng vào, các bạn sẽ được đưa lên phòng trung chuyển. Rồi, cái cách để nhận biết phòng trung chuyển là ở đây chúng ta có một cái Hero Thumb. Đó là cái cây kiếm có cái nón lá ở trên đó các bạn. Rồi, ở đây chúng ta chui qua cái đường hầm này. Khi mà các bạn chui qua đường hầm thì các bạn sẽ đạp một cái cơ quan ở dưới chân. Và nếu các bạn nghe tiếng thì các bạn sẽ vừa đạp lên một cái cơ quan. Cái cơ quan này nó sẽ xoay toàn bộ cái nhà tù này theo hình tròn. Các bạn sẽ bắt gặp Koyoma ở rất là nhiều nơi ở trong cái hầm ngục này. Khi các bạn đến gần thì các bạn sẽ nhận được một cái debuff là Fear the Unknown. Các bạn cần phải tránh xa ngay lập tức để các bạn giảm cái debuff này. Nếu mà đầy thì các bạn sẽ bị Koyoma giết ngay lập tức. Bây giờ chúng ta đi hướng bên trái. Một hồi Leo sẽ giải thích cái cơ chế xoay của cái nhà tù này. Bây giờ chúng ta cứ đi thẳng lên theo hướng bên trái. Ở bên phải của các bạn là cái khúc sân đó các bạn. Rồi, bây giờ sau khi lên hết đường bên trái, các bạn sẽ đến cái mặt đầu tiên của cái nhà tù này. Leo sẽ tạm gọi cái mặt này là cái mặt hình chữ nhật. Tại vì các bạn nhìn vào bên trong á, các bạn sẽ thấy là có một cái biểu tượng. Leo không biết đó là con cừu hay con dê, nó nhìn hoài không ra. Cho nên Leo tạm gọi đó là hình chữ nhật ha. Ở đây các bạn nhảy xuống dưới. Rồi sau đó chúng ta leo một cái cầu thang đi lên trên. Cuối đường chúng ta quẹo trái. Rồi, bây giờ chúng ta lên tầng 2. Hồi nãy chúng ta ở tầng 1 ha, bây giờ chúng ta lên tầng 2. Tầng 2 của mặt hình chữ nhật. Ở cuối đường này các bạn sẽ nhặt được một cái rương. Bây giờ chúng ta đang ở phòng hòm màu đỏ mở nắp. Và chúng ta sẽ đi qua phòng phán quan. Chúng ta đi vào phòng phán quan của mặt hình chữ nhật. Tại đây chúng ta sẽ có cái tờ nốt thứ 2. Và ở bên phải chúng ta sẽ có một cái rương. Quay trở lại khu vực sảnh lớn ở mặt hình chữ nhật, chỗ mà các bạn vừa ở cái phòng hòm màu đỏ mở nắp. Chúng ta sẽ leo lên cầu thang. Chúng ta sẽ vào khu vực leo lên cầu thang. Và ở đây chúng ta cũng có một cái bẫy sập nữa. Ở đây các bạn vẫn tiếp tục dùng Still Water để các bạn lấy cái rương ở trong kia. Sau khi các bạn lấy rương thì chúng ta bấm Escape
chúng ta vào setting và chúng ta chọn unstuck thì chúng ta sẽ được đưa quay trở ngược về cái thang máy ở phòng trung chuyển. Rồi, bây giờ các bạn đi qua cái hầm chui một cái nữa thì cái cơ quan, các bạn sẽ lại kích hoạt cơ quan và nó sẽ lại xoay. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xoay qua mặt hình cá. Bây giờ khi các bạn ra và quẹo phải, các bạn sẽ không còn thấy cô dâu ma đứng đó nữa. Và các bạn đi đến cuối để các bạn nhặt cái rương tiếp theo. Bây giờ chúng ta lặp lại, chúng ta lại chạy lên hết đường ở bên trái. Sau đó chúng ta lại nhảy xuống. Nhưng mà bây giờ các bạn có thể thấy là các bạn đang ở mặt hình cá, chứ không phải là ở mặt hình chữ nhật nữa. Subscribe now. Chúng ta lại đi qua bên trái rồi bước vào cầu thang. Đặc biệt là lần này ở dưới cầu thang các bạn sẽ nhận được một cái tờ nốt. Cái tờ nốt này nó ghi là Don't look back, đừng nhìn lại. Nhưng mà không phải là ở dưới chân cầu thang. Đã dặn là đừng nhìn lại rồi. Rồi, bây giờ các bạn đi hết đường, các bạn sẽ bị jumpscare tiếp tục. Rồi, bây giờ các bạn đang ở tầng 2 của mặt hình cá. Và các bạn đi vào phòng hòm. Bây giờ, phòng hòm của các bạn không phải là phòng hòm đỏ mở nắp, mà là phòng hòm gỗ mở nắp. Đối diện vẫn là phòng phán quan, nhưng chúng ta đang ở mặt hình cá. Chúng ta nhảy xuống, đi vào hầm chui ở tầng 1 của mặt hình cá. Chúng ta sẽ có một cái rương nữa. Sau đó chúng ta đi ra ngoài và chúng ta đi qua phòng phán quan. Chúng ta đang ở mặt hình cá. Ở đây các bạn sẽ gặp một cái rương tiếp theo. Ở cuối đường này các bạn sẽ gặp một đám thây ma đang làm lễ. Đi vào bên phải các bạn sẽ mở một cái rương. Đáng lẽ nó phải là một cái rương. Rồi bây giờ chúng ta leo thang lên. Và chúng ta quay về khu vực thang lên của mặt hình cá. Bây giờ chúng ta đang ở khu vực thang đi lên tầng 1 của mặt hình cá. Bây giờ chúng ta sẽ leo lên tầng 2. Chỗ này các bạn cần lướt nhanh qua. Ở cuối đường chúng ta sẽ có một cái kiệu, ở trong đó có một cái rương. Sau khi các bạn mở rương thì cô dâu ma bắt đầu tiến vào. Quay trở ra ngoài và đi vào khu vực thang xuống bên dưới, các bạn sẽ có cái rương tiếp theo. Rồi bây giờ các bạn quay trở ra và chúng ta bước vào khu vực thang xuống bên dưới. Ở đây sẽ có một cái rương tiếp theo cho các bạn. Rồi, đi đến cuối khu vực các bạn sẽ có một cái hố. Chỗ này các bạn nhảy cẩn thận, nhảy lên các phiến đá, chứ nếu nhảy thẳng xuống là chết nha. Rồi, ở dưới đây có một con chuột siêu to khổng lồ. Rồi sau khi hạ gục con chuột thì các bạn leo vào cái cầu thang. Ở ngay bên trên sẽ có một cái rương cho các bạn. Và khi các bạn nhặt rương xong thì đất nó sẽ bị sụp để các bạn rớt xuống. Rồi, bây giờ chúng ta unstuck một cái nữa. Các bạn quay về phòng trung chuyển và chúng ta sẽ khám phá mặt hình vuông.
Với mặt hình vuông á, thì ở đây nó sẽ không phải là một cái hố nữa, mà ở đây á, nó sẽ là một cái thang máy để các bạn đi xuống bên dưới. Vừa xuống thì các bạn sẽ nhặt được một cái rương. Rồi chỗ này có một cái Leo tìm mãi mới ra nè. Đó là ở dưới cái thang máy này có một cái cơ quan bí mật, có một cái đường đi bí mật. Cho nên á, là bây giờ các bạn giả bộ đi vô đạp cái thang máy cho nó đưa lên. Rồi các bạn bước ra ngoài, các bạn sẽ thấy ở dưới có một cái chỗ trống. Cái này tìm điên luôn á các bạn. Rồi bây giờ thì các bạn đi vào cái đường này. Chúng ta đang ở mặt hình vuông nha các bạn. Sau đó các bạn xuống cái cầu thang. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái rương. Rồi ở cuối đường này các bạn sẽ có, khi các bạn đi vào cái phòng hòm, các bạn sẽ có một cái phòng hòm màu đỏ đóng nắp. Và chúng ta cầu siêu cho cô dâu ma. Nãy giờ chúng ta có 3 cái phòng hòm khác nhau nha các bạn. Phòng hòm màu đỏ mở nắp, phòng hòm màu nâu mở nắp và phòng hòm màu đỏ đóng nắp. Ở phòng hòm màu đỏ đóng nắp thì các bạn cầu siêu cho cô dâu ma. Nếu như các bạn không làm cái cầu siêu này á, thì cái phần sương mù ngăn cách các bạn với cái rương cuối cùng sẽ không thể bị phá vỡ. Đó là cái phần này nè các bạn. Ngay cả khi các bạn lụm xong 18 cái rương và các bạn quay về tầng 1 và các bạn quay về cái chỗ đầu tiên mà chúng ta nói ở đầu cái video á, thì nó cũng sẽ không mở cái sương mù này nha. Cho nên các bạn phải cầu siêu cho cô dâu ma thì cái lớp sương mù này nó mới được mở ra. Rồi, bây giờ chúng ta unstuck, chúng ta giải kẹt và chúng ta khám phá tầng hình con chó. Leo tạm gọi đây là con chó, không biết nó là con chó hay con mèo nữa. Cái mặt này thì nó rất là đơn giản thôi. Ở trong cái kiệu sẽ có một cái rương, các bạn lấy cái rương đó. Lấy đồ của bả là bả xuất hiện liền. Rồi trước khi các bạn ra ngoài á, thì ở đây có một cái achievement chúng ta có thể hoàn thành. Bây giờ các bạn đi vào cái khu vực sân lớn. Các bạn leo lên cao rồi các bạn sẽ nhảy xuống những cái hòm treo như thế này. Các bạn quay trở về phòng trung chuyển đó các bạn. Và các bạn sẽ có thể đi đến cái khu nhảy qua mấy cái hòm như thế này. Các bạn nhảy xuống đây, các bạn đánh với con chuột này và các bạn sẽ lấy được một cái viên thuốc. Và các bạn nhặt cái viên thuốc này là các bạn sẽ nhận được cái thành tựu. Rồi bây giờ các bạn unstuck lần cuối cùng là chúng ta sẽ quay trở về cái khu vực đầu tiên. Thì lúc này cái màn sương mù của chúng ta đã được phá giải rồi. Và bây giờ các bạn đi vào trong lấy cái rương cuối cùng thôi. Ok, một cái nhiệm vụ mất thời gian. Thú vị thì có thú vị nhưng mà jump scare nhiều. Và nói chung là cũng vừa thích vừa không thích. Một cái điểm thú vị đặc biệt của Wayward Meet. Rồi nhưng mà dù các bạn có thích hay không thích cái nhiệm vụ này thì hy vọng các bạn cũng thích cái video này. Và nếu các bạn thích thì các bạn để lại cho Leo một like, một subscribe. Subscribe Và now. hãy theo dõi những video khác của Leo với nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.